Mời quý vị và các bạn đón xem những tin tức thế giới mới nhất. Điện Kremlin lên tiếng về kế hoạch chiến thắng của ông Zelensky. Quân Nga tiến đến mỏ than lớn, ngành thép Ukraine như ngồi trên chảo lửa. Ukraine đã dùng F-16 tấn công Nga, trại huấn luyện quân sự Moscow bị tập kích. Tướng Mỹ cảnh báo về hoạt động bất thường của hạm đội tàu ngầm Nga. Triều Tiên sẽ biến đường biên giới với Hàn Quốc thành pháo đài vĩnh cửu. Chính trị gia châu Âu nhận định thời điểm kết thúc xung đột Ukraine-Nga. Điện Kremlin lên tiếng về kế hoạch chiến thắng của ông Zelensky. Quý vị và các bạn thân mến, Tổng thống Ukraine ngày 16 tháng 10 trình bày kế hoạch chiến thắng gồm 5 điểm trước Quốc hội Ukraine. Ông cho biết, xung đột có thể chấm dứt chậm nhất là vào năm tới nếu kế hoạch được thực hiện ngay bây giờ. Cùng ngày, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng ông vẫn chưa xem bài phát biểu mới nhất của Tổng thống Ukraine nên chưa thể bình luận chi tiết. Theo ông Peskov, kế hoạch của Ukraine trên thực tế có thể là một kế hoạch của Mỹ được ngụy trang để mượn tay Kiev chiến đấu với Nga. Đã có nhiều cuộc đối thoại trong nhiều tuần về một số kế hoạch hòa bình. Nhiều khả năng, đó chính là kế hoạch của Mỹ để chiến đấu đến người Ukraine cuối cùng mà ông Zelensky đã ngụy trang và gọi là kế hoạch hòa bình. Nhưng có thể có một kế hoạch khác, thực sự mang lại hòa bình, là để Kiev nhận ra sự vô ích của các chính sách mà họ đang theo đuổi. Nhận ra cần phải tỉnh táo và hiểu rõ nguyên nhân dẫn đến cuộc xung đột này, ông Peskov nói. Các điểm chính của kế hoạch chiến thắng mà ông Zelensky vừa công bố bao gồm mời Ukraine gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, NATO, cho phép Ukraine tấn công sâu vào Nga bằng vũ khí tầm xa và tăng cường cung cấp vũ khí cho Kiev. Nga vẫn kiên quyết phản đối việc Ukraine gia nhập NATO. Washington, quốc gia đã cung cấp hàng tỷ đô la vũ khí và viện trợ cho Ukraine, nói rằng Kiev có thể tự quyết định cách đối phó với Nga. Quân Nga tiến đến mỏ than lớn, ngành thép Ukraine như ngồi trên chảo lửa. Khi tiến đến trung tâm tiếp tế chiến lược Pokrovsk ở miền đông Ukraine, quân đội Nga cũng đang tiến đến một mỏ than cốc cung cấp nhiên liệu cho ngành công nghiệp thép của nước này. Lực lượng Nga đã di chuyển đến cách thị trấn Pokrovsk ở Donetsk khoảng 12 km, áp đảo lực lượng phòng thủ của Ukraine với số lượng và trang thiết bị vượt trội. Theo Reuters, hàng ngàn người dân đã sơ tán và các tuyến đường bộ, đường sắt quan trọng từ thị trấn này có nguy cơ bị cắt đứt. Cách trung tâm thị trấn khoảng 10 km về phía tây có một mỏ khai thác một loại than đặc biệt dùng để sản xuất than cốc, một nguyên liệu thiết yếu trong sản xuất thép. Trong khi đó, thép chỉ đứng sau nông nghiệp về mặt đem lại ngoại tệ cho Ukraine. Theo dữ liệu thương mại, xuất khẩu kim loại của Ukraine có giá trị gần 2 tỷ USD trong 8 tháng đầu năm nay, số tiền cần thiết để duy trì hoạt động của Ukraine sau 2 năm rưỡi kể từ khi Nga đưa quân sang. Ông Alexander Kalenkov, người đứng đầu Hiệp hội các nhà sản xuất thép của Ukraine, cho biết việc mất mỏ Pokrovsk, nguồn than cốc duy nhất trong nước, có thể khiến sản lượng thép sụt giảm. Chúng tôi có thể sản xuất tới 7,5 triệu tấn thép vào cuối năm nay và trong năm tới, chúng tôi đã chứng kiến sản lượng tăng lên hơn 10 triệu tấn. Nhưng nếu mất Pokrovsk thì chúng tôi sẽ giảm xuống còn 2 đến 3 triệu tấn, ông cho biết. Lời cảnh báo nghiêm trọng này là lời nhắc nhở về việc nền kinh tế của Ukraine có thể bị ảnh hưởng bởi chiến dịch quân sự của Nga. Ông Anatoly Starovoyt, người đứng đầu Hiệp hội than cốc Ukrovsk, Ukraine, cho biết nước này sản xuất khoảng 3,5 triệu tấn than cốc trong năm ngoái, chỉ sử dụng nguyên liệu từ mỏ ở Pokrovsk. Chúng tôi không biết lấy than ở đâu nếu mất Pokrovsk. Rất khó để đưa than vào bằng cách nhập khẩu, ngày nay không dễ để đưa than vào bằng đường biển, ông lo ngại. Ukraine đã dùng F-16 tấn công Nga, trại huấn luyện quân sự Moscow bị tập kích. Tờ Ukrinform dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Hà Lan Ruben Brekelmans nói rằng, việc Ukraine sử dụng những chiến cơ F-16 được nước này viện trợ để tấn công các mục tiêu bên trong lãnh thổ Nga, với mục đích phòng thủ là hợp pháp dựa theo luật quốc tế. Chúng tôi đã chuyển giao cho họ lô F-16 đầu tiên và những máy bay đó đang có mặt trong không phận Ukraine. Chúng tôi luôn nói rằng Ukraine cần tuân theo luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, luật quốc tế không có bất kỳ hạn chế nào về khoảng cách tấn công ở khu vực biên giới hay sâu bên trong lãnh thổ 100 km. Do vậy, chúng tôi cho phép Ukraine sử dụng các máy bay F-16 với mục đích phòng thủ, ông Brekelmans nói. Các tiêm kích F-16 đó có thể được dùng để đánh chặn các tên lửa hay tấn công vào các sân bay của Nga. Đó là những mục tiêu quân sự và chúng tôi cho phép những chiếc tiêm kích thực hiện điều đó bên trong lãnh thổ hoặc không phận Nga. Theo Ukrinform, Bộ trưởng Quốc phòng Hà Lan sau đó đã kêu gọi các quốc gia phương Tây khác tiếp tục tăng cường hỗ trợ cho Ukraine. Tờ Kyiv Independent dẫn thông tin từ lực lượng phòng thủ miền Nam Ukraine cho biết lực lượng này gần đây đã tấn công vào một cơ sở huấn luyện binh sĩ của Nga. Ở thời điểm vụ tấn công xảy ra, có khoảng 20 binh sĩ đối phương có mặt tại đó,
thông cáo từ lực lượng phòng thủ miền Nam Ukraine viết. Tuy nhiên, cơ quan này không hé lộ thời gian, địa điểm cũng như loại vũ khí được sử dụng để tấn công trại huấn luyện lính. Theo đoạn video được lực lượng phòng thủ miền Nam Ukraine công bố, có thể thấy trại huấn luyện trên của quân Nga đã bị tấn công bởi các loạt đạn chùm. Tướng Mỹ cảnh báo về hoạt động bất thường của hạm đội tàu ngầm Nga. Theo tờ Washington Post, trong chuyến thăm vào tuần trước tới căn cứ không quân Keflavik tại Iceland, ông Brown cho hay Mỹ đang theo dõi chặt chẽ Nga không chỉ xung quanh Ukraine mà còn trên toàn thế giới. Hoạt động gia tăng của tàu ngầm Nga ở Bắc Đại Tây Dương và Bắc Cực là lời nhắc nhở rõ ràng về mối đe dọa đối với NATO từ Nga, không chỉ giới hạn ở Ukraine và Đông Âu. Newsweek dẫn lời bà Emma Salisbury tại tổ chức nghiên cứu Council on Geostrategy có trụ sở tại Anh. Cũng theo bà Salisbury, mối quan hệ đối tác chặt chẽ giữa Mỹ và Iceland đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo có thể ứng phó với mối đe dọa này. Giới chức Mỹ và Iceland nhận định chuyến thăm của ông Brown tới Keflavik cho thấy các hoạt động của Lầu Năm Góc ở vùng Hai Nốt tại Bắc Cực đã có sự thay đổi vì xung đột ở Ukraine. Các máy bay P-8 Poseidon của Mỹ cũng đang hoạt động ở căn cứ Keflavik và làm nhiệm vụ theo dõi tàu ngầm Nga. Kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2 năm 2022, các tàu ngầm, một bộ phận quan trọng thuộc hạm đội phương Bắc của Nga, đã bị phát hiện di chuyển theo những tuyến đường lạ và xuất hiện gần bờ biển Mỹ. Mỹ lâu nay coi Nga mà cụ thể là hạm đội phương Bắc là mối đe dọa cấp tính ở Bắc Cực. Trên thực tế, Nga là nước duy nhất trong 8 quốc gia có lãnh thổ ở Bắc Cực, nhưng không phải là thành viên NATO. Hiện tại, Nga đang duy trì sự hiện diện quân sự lớn nhất trong khu vực. Các tàu của hạm đội phương Bắc của Nga cũng đang thống trị vùng Hai Nốt tại Bắc Cực. Washington đã chỉ trích cái mà họ gọi là yêu sách quá mức của Moscow ở Bắc Cực. Tuy nhiên, hồi tháng 9, Ngoại trưởng Sergei Lavrov nhấn mạnh Nga sẵn sàng bảo vệ lợi ích của mình trong khu vực. Triều Tiên sẽ biến đường biên giới với Hàn Quốc thành pháo đài vĩnh cửu. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày 17 tháng 10 xác nhận, vào đầu tuần này, lực lượng Triều Tiên đã cho nổ tung các đoạn đường bộ và đường sắt dài 60 mét, dọc theo các phần phía đông và phía tây của biên giới, như một phần của quá trình chia tách hoàn toàn theo từng giai đoạn giữa Triều Tiên và Hàn Quốc. KCNA trích lời một quan chức Bộ Quốc phòng Triều Tiên cho biết, các biện pháp tiếp theo sẽ được thực hiện để biến phần biên giới bị chặn ở phía nam thành một pháo đài vĩnh cửu. Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS xác nhận Triều Tiên đã cho nổ một số đoạn đường Gyeongui và Donghi ở phía bắc đường phân định quân sự giữa hai nước. KCNA cho biết việc cắt đứt các tuyến đường bộ và đường sắt là biện pháp tất yếu, hợp pháp được thực hiện theo yêu cầu của Hiến pháp Triều Tiên, trong đó nêu rõ Hàn Quốc là một quốc gia hoàn toàn thù địch. Đây cũng là phản ứng trước tình hình an ninh nghiêm trọng đang trên bờ vực của một cuộc chiến tranh khó lường do các hành động khiêu khích quân sự, chính trị nghiêm trọng của các thế lực thù địch, KCNA nêu rõ. Đây được cho là lần đầu tiên Hiến pháp Triều Tiên chính thức xác định Hàn Quốc là quốc gia thù địch. Trong bài phát biểu trước Quốc hội vào tháng 1, nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho biết việc thống nhất với Hàn Quốc không còn là lựa chọn với Triều Tiên, đồng thời kêu gọi sửa đổi hiến pháp để có thể tuyên bố Hàn Quốc là một quốc gia thù địch. Tại cuộc họp Đảng Lao động Triều Tiên cuối năm ngoái, nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã xác định quan hệ liên Triều là mối quan hệ giữa hai quốc gia thù địch và nói rằng việc tìm kiếm sự hòa giải và thống nhất với Hàn Quốc không có ý nghĩa gì. Đến đầu năm nay, ông Kim Jong-un kêu gọi thực hiện các bước để cắt đứt hoàn toàn về mặt vật lý các tuyến đường sắt xuyên biên giới đến mức không thể cứu vãn được. Hàn Quốc đã chỉ trích việc Triều Tiên cho nổ tung các tuyến đường liên Triều. Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết chính phủ nước này có thể cân nhắc kiện Triều Tiên về vụ nổ, bởi vì dự án kết nối đường bộ và đường sắt có khoản vay của Hàn Quốc trị giá 133 triệu USD. Bộ này nêu rõ Bình Nhưỡng vẫn có nghĩa vụ trả nợ. Mọi trách nhiệm liên quan đến việc cho nổ các tuyến đường bộ liên Triều đều thuộc về Triều Tiên. Về phía Mỹ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Matthew Miller kêu gọi Bình Nhưỡng chấm dứt các hành động có thể làm tăng nguy cơ xung đột trên bán đảo Triều Tiên. Chúng tôi đang theo dõi tình hình ở Triều Tiên với sự phối hợp chặt chẽ với đồng minh Hàn Quốc. Chúng tôi tiếp tục kêu gọi Triều Tiên giảm căng thẳng và chấm dứt mọi hành động làm tăng nguy cơ xung đột, đồng thời khuyến khích Triều Tiên quay trở lại đối thoại và ngoại giao, ông Miller nói. Chính trị gia châu Âu nhận định thời điểm kết thúc xung đột Ukraine-Nga. Hãng thông tấn TASR đưa tin, Thủ tướng Slovakia Robert Fico hôm 16 tháng 10 cho biết xung đột ở Ukraine nhiều khả năng sẽ sớm kết thúc. Khả năng chấm dứt chiến tranh ở Ukraine trong thời gian ngắn là rất cao, nhà lãnh đạo Slovakia nói, đồng thời cho biết ông hy vọng cuộc họp của Hội đồng châu Âu sẽ chỉ ra thời điểm xung đột Ukraine có thể kết thúc. Ông Fico đưa ra nhận định trên trước khi lên đường đến Bruxelles, Bỉ để tham dự cuộc họp của Hội đồng châu Âu,
nơi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky được mời trình bày kế hoạch chiến thắng do ông đề xuất. Thủ tướng Fico nhắc lại rằng Slovakia, một quốc gia thành viên NATO, phản đối việc mời Ukraine gia nhập liên minh vì ông tin rằng điều đó sẽ dẫn đến thế chiến ma. Đầu tháng này, ông Fico cũng từng nói rằng Slovakia sẽ phủ quyết khả năng Ukraine gia nhập khối NATO do Mỹ lãnh đạo và sẽ không bao giờ đồng ý vì động thái như vậy có nguy cơ dẫn đến chiến tranh thế giới. Chính trị gia kỳ cựu người Séc Václav Klaus dự đoán Ukraine và Nga sẽ vẫn tiếp tục xung đột vũ trang cho đến khi Mỹ tuyên bố rằng chiến tranh phải kết thúc. Ông Klaus là tổng thống thứ hai của Cộng hòa Séc từ năm 2003 đến năm 2013, trước đó từng giữ chức thủ tướng và giữ nhiều chức vụ trong nội các. Ông đã chia sẻ quan điểm ảm đạm của mình về cuộc xung đột ở Ukraine với kênh truyền thông trực tuyến XTV vào tuần trước. Ông Klaus từ chối đưa ra bất kỳ dự đoán nào về thời điểm chính xác xung đột kết thúc, nhưng cho biết ông dự đoán Ukraine và Nga sẽ còn xung đột thêm một thời gian nữa. Chính trị gia người Séc trước đây đã bày tỏ lo ngại về cái gọi là bẫy Thucydides có thể đang dẫn dắt Washington. Thuật ngữ này được nhà khoa học chính trị người Mỹ Graham Allison đặt ra để mô tả xu hướng một cường quốc đang suy yếu sẽ tham gia vào chiến tranh khi vị trí đứng đầu của họ bị đe dọa bởi một đối thủ mới nổi. Trong một bài phát biểu tại Munich vào tháng 2 năm ngoái, ông Klaus cho biết Mỹ dường như đang cố gắng tránh bị gạt ra ngoài lề bằng cách làm phức tạp mọi thứ, đồng thời gia tăng hỗn loạn và bất ổn. Hành vi như vậy có thể gây ra một cuộc xung đột quy mô lớn, trong trường hợp một số bên tham gia khác tính toán sai lầm về mặt chiến lược. Ông cảnh báo, chỉ ra sự leo thang của bạo lực ở Đông Âu và Trung Đông. Tổng thống Volodymyr Zelensky đã trình bày kế hoạch chiến thắng của Ukraine trước Quốc hội nước này vào ngày 16 tháng 10. Ông Zelensky nói rằng nếu bắt đầu hành động theo ý tưởng này và thực hiện kế hoạch chiến thắng cụ thể ngay bây giờ, chiến tranh có thể kết thúc vào năm tới. Phát biểu hôm 11 tháng 10 nhân chuyến thăm tới Đức, Tổng thống Zelensky cũng bày tỏ hy vọng rằng cuộc xung đột sẽ kết thúc muộn nhất là vào năm 2025. Lực lượng Ukraine đã gặp nhiều khó khăn trong vài tuần qua khi mất quyền kiểm soát nhiều khu vực then chốt ở vùng Donbass miền Đông. Cho đến nay, Kiev vẫn tiếp tục nhấn mạnh công thức hòa bình của Tổng thống Zelensky để làm cơ sở cho việc giải quyết xung đột với Nga. Đây là một danh sách gồm 10 điểm, trong đó có điều khoản yêu cầu Nga rút quân khỏi Ukraine. Nga đã bác bỏ mọi cuộc thảo luận về công thức hòa bình mà Moscow cho là vô ích và vô nghĩa. Vào tháng 6, Tổng thống Vladimir Putin đã nêu ra một loạt điều kiện cho lệnh ngừng bắn với Ukraine, bao gồm việc công nhận các yêu cầu của Nga đối với một số vùng lãnh thổ nhất định, phi phát xít hóa Kiev và từ chối có ràng buộc pháp lý đối với tư cách thành viên NATO của Ukraine. Bản tin trên kênh tin tức Hot 24 giờ đến đây xin được tạm dừng. Nếu quý vị và các bạn thấy nội dung video hay xin hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.